Xin chào cả nhà đã trở lại với bếp nhà chúng ta. Hôm nay thì mình sẽ mời cả nhà vào bếp để làm sữa đậu nành và tàu hũ. Trước khi làm sữa đậu nành và tàu hũ thì mình cũng mời cả nhà đến tham quan một cái rẫy trồng đậu nành, vì bây giờ cũng là mùa gặt đậu nành. Mình mời cả nhà đến đó để coi cách gặt đậu nành của họ như thế nào nha. Mời cả nhà cùng đi với mình. Cả nhà nhìn nè, hạt đậu nành được phơi khô tại trên cây, hạt đậu rất là khô luôn. Có một người Mỹ đang đứng ở bên kia, tụi mình cũng muốn đến để chào hỏi một chút. Cả nhà cùng đi với mình nha. Sau khi trò chuyện một chút thì anh ta đã mời tụi mình lên xe để tham quan một vòng cho biết gặt đậu nành như thế nào. Cả nhà cùng đi với mình lên xe nha. Tụi mình sẽ lên chiếc xe này và đi một vòng. Mình được biết sau khi đậu được gặt qua cái máy này, đưa thẳng vào hệ thống tách rời hạt đậu và thân cây ra, thải vỏ đậu và thân cây trở lại đất. Tiếp tục đưa qua hệ thống sàng đậu, sau đó qua hệ thống rửa đậu và sấy khô ngay lập tức. Mình không ngờ trong xe này có nhiều hệ thống như vậy đó cả nhà. Ở Mỹ, một người trồng, một người gặt mà triệu triệu người ăn. Cả nhà ơi, cả nhà nhìn qua bên kia kìa. Người ta đang gặt đậu. Mình nhìn thấy thân cây và vỏ đậu được thải ra phía sau đó cả nhà. Sau khi đậu đã được gặt đầy xe rồi thì người ta đem sang qua một chiếc xe lớn như thế này nè cả nhà. Và tiếp tục đưa đến kho để qua một công đoạn nữa. Sau khi tụi mình đã đi tham quan một vòng coi người ta gặt đậu, thì bây giờ chiếc xe này cũng đã đầy đậu rồi. Và người ta cũng đem sang qua một chiếc xe khác nữa. Mình được biết chiếc xe bên đó chứa được 50.000 phao đậu đó cả nhà. Cả nhà ơi, trong xe cũng còn khá là nhiều đậu nè.
Hạt đậu vừa mới gặt ra nè cả nhà. Hạt đậu rất là sạch và đẹp. Mình xuống xe để coi thử người ta gặt đậu có bị sót không nghe cả nhà. Mình thấy thân cây đậu và vỏ đậu, không nhìn thấy hạt đậu nào hết. Máy gặt rất là kỹ luôn. Bây giờ thì mình mời cả nhà trở về nhà mình để nấu sữa đậu nành và làm tàu hũ nha. Mời cả nhà cùng về với mình. Ly sữa đậu nành mình vừa mới nấu xong. Mùi lá dứa bay lên thơm phức. Sữa đậu nành thơm ngon, bổ dưỡng cho sức khỏe. Mời cả nhà. Và đây là tàu hũ mình cũng vừa mới làm xong. Cả nhà nhìn nè, tàu hũ rất là ngon luôn. Cả nhà thích video này thì đừng quên cho mình một like nha. Và bấm đăng ký để xem thêm nhiều video mới nữa của mình. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Bây giờ thì mình sẽ bắt tay vào nấu sữa đậu nành và làm tàu hũ. Mình sử dụng ở đây là 600g đậu nành. Cho vào cái thau này và vo cho thật sạch. Sau khi đậu đã vo sạch rồi, mình sẽ cho nước trở lại và ngâm đậu qua đêm. Sau khi đậu đã ngâm qua đêm rồi thì mình thấy cái vỏ đậu cũng đã rất mềm rồi. Mình sẽ đi đãi phần vỏ đậu này ra cho thật sạch. Đậu sau khi đãi vỏ thì như thế này nè cả nhà. Cả nhà thích đãi vỏ hay để nguyên vỏ như vậy xay cũng không sao. Ra tàu hũ hay sữa đậu nành vẫn ngon như thường. Mình sẽ chia đậu ra làm 3, cho vào máy này để xay. Tiếp tục cho vào 1 lít nước. Đậy nắp lại và xay đậu cho thật là mịn. Đậu sau khi đã xay mịn rồi, bây giờ thì mình tắt máy và cho vào túi để lọc. Mình dùng 2 cái túi vải mùng nhập lại để lược phần đậu này cho thật kỹ. Mình vắt cho ráo phần đậu đã xay khi nãy. Sau đó thì mình cho lại máy, cộng 1 lít nước và xay lại một lần nữa. Tổng lượng nước mình cho vào xay đậu là 6 lít. Cứ 100g đậu là mình dùng 1 lít nước. Ở đây mình có 600g đậu thì mình dùng 6 lít nước. Đậu đã xay mịn rồi, mình lược lại một lần nữa. Mình tiếp tục vắt cho ráo rồi loại bỏ phần bã đậu này. Và cứ như vậy mình làm cho hết phần đậu còn lại. Sữa đậu nành sau khi mình lược xong thì mình chia ra làm 2 nồi. Một nồi cho nấu sữa và một nồi để làm tàu hũ. Mình sẽ đi nấu sữa trước nha.
Nồi bên đây thì mình để nấu sữa. Nồi này thì lớn hơn nồi bên kia một chút. Mình sẽ cho vào đây 5 cọng lá dứa cột lại. Vì mình thích mùi thơm lá dứa. Nếu cả nhà không thích thì giữ nguyên mùi đậu nành hay là cho ít vani vào cũng được ha. Cứ tiếp tục quậy đều tay như thế này cho đến khi phần sữa đậu nành sôi lên, để phần dưới nồi không bị khét. Sữa đậu nành bây giờ của mình cũng đã sôi lên rồi. Mình hạ lửa và cho vào 100 g đường cát trắng. Nếu cả nhà thích ngọt hơn thì cho thêm nha. Và tiếp tục quậy đều cho sôi lại một lần nữa là được. Nồi sữa đậu nành của mình bây giờ cũng sôi đều rồi. Mình tắt bếp và hớt bọt ở trên. Sau đó thì mình tiếp tục đi nấu tàu hũ. Mình có một cái tô ở đây. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê đầy muối. Sau đó thì mình cho vào 2 muỗng canh giấm. Và tiếp tục cho 2 cup nước vào. Quậy đều. Và mình sẽ bưng cái tô này qua bên bếp để nấu tàu hũ nha. Mình sẽ bật lửa để nấu nồi sữa đậu nành này sôi lên. Cũng tiếp tục quậy để phần dưới nồi không bị khét. Nồi sữa đậu nành của mình bây giờ cũng đã sôi rồi. Mình giảm lửa nhỏ và tiếp tục cho hỗn hợp nước, muối, giấm khi nãy đã pha. Cho từ từ vào. Cho như thế này nè cả nhà. Và dừng lại khoảng 1 phút. Sau đó thì mình tiếp tục cho hỗn hợp nước giấm muối vào nữa. Cũng dừng lại 1 phút nữa. Rồi tiếp tục cho hỗn hợp nước giấm muối vào. Và dừng lại quậy sơ để coi độ sánh đặc như thế nào. Độ sánh đặc mình thấy gần được rồi. Mình tiếp tục cho hỗn hợp nước giấm muối còn lại vào và nấu thêm 3 phút nữa. Độ sánh đặc bây giờ mình thấy đã vừa lắm rồi. Mình quậy đều và thấy những bận nước vàng vàng ở trên như thế này là đạt lắm rồi. Mình tắt lửa và nhắc xuống. Bên này thì mình có cái rổ và mình đặt 3 lớp dải mùng như thế này nè cả nhà. Và mình dùng lại cái tô hồi nãy mình đựng hỗn hợp nước giấm muối, múc tàu hũ cho vào cái rổ này. Mình tiếp tục cho hết cái phần tàu hũ còn lại trong nồi vào. Và mình dùng tay
nhấc dải mùng từ 4 góc để cho nước được thoát bớt ra. Và tiếp tục gói cái mặt tàu hũ lại. Bây giờ thì mình sẽ dỡ cái rổ lên cho cả nhà coi phía dưới. Mình lót một cái tray để thoát nước ra cho dễ nha. Đậy một cái rổ nữa lên trên. Cho nước vào bịch rồi đem dằn xuống rổ, để như vậy 40 phút. Bây giờ thì mình đi rót sữa đậu nành để mời cả nhà. Sữa đậu nành nóng, mùi lá dứa bốc hơi thơm phức. Sữa này rất tốt cho sức khỏe. Mời cả nhà cùng thưởng thức với mình ly sữa đậu nành nóng nha. Thơm ngon quá cả nhà ơi. Sau 40 phút thì mình trở lại lấy tàu hũ ra. Miếng tàu hũ trắng tươi, mình cắt ra để coi bên trong như thế nào nha. Bên trong tàu hũ, độ sánh rất là vừa phải. Miếng tàu hũ rất là ngon. Nhìn miếng tàu hũ của mình nè cả nhà, rất là ngon. Mình cũng xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn cả nhà đã vào bếp làm sữa đậu nành và tàu hũ trắng cùng mình. Chúc cả nhà một ngày thật nhiều sức khỏe và vui vẻ bên gia đình. Chào tạm biệt cả nhà.